Giữ đồ lại, chúng ta còn rất nhiều việc để dùng đấy. Chúng ta điều đó là mùi mù phát sinh sâu quá và cả con quái vật của nó nữa. Lúc đó chúng ta sẽ có sức mạnh. Chúng mày tới đây, bạn của mày đang ở trong tay Rocky. Nếu muốn cứu nó để mang quái vật thì đổi lấy mạng sống của nó. Rồi nào.
được mày sẽ chết trong tay tao.